Máy bay nổ lốp, hành khách phải xuống phụ phi công hò Jota đẩy vào ven đường tránh ách tắc. Cũng may máy bay khá nhẹ nên mọi người có thể đẩy vào ven đường khá dễ dàng. Mới đây, một vụ tai nạn nhỏ liên quan tới máy bay tại Nepal đã thu hút rất nhiều sự chú ý của CDM. Theo đó, chiếc máy bay này có số đăng ký 9NAEV và bị nổ lốp ngay trên đường băng tại sân bay Bajura ở thành phố Conti, Nepal. Trong đoạn video được đăng tải trên TikTok, các hành khách trên chuyến bay đã bị huy động xuống để đẩy chiếc máy bay trên đường băng bằng tất cả sức lực của họ. Nhiều người đã được nhìn thấy đứng ở hai bên của chiếc máy bay và phải đẩy cật lực giúp nó di chuyển trên đường băng. Do máy bay đang cản trở đường băng, hành khách và các quan chức an ninh đã đồng ý cùng nhau di chuyển máy bay để giải quyết khủng hoảng. Sau đó, một máy bay khác của công ty từ Nepal Airlines đã vận chuyển lốp và các kỹ sư tới để giải quyết. Người phát ngôn cho biết thêm rằng sau khi lắp lốp, cả hai máy bay đều hạ cánh an toàn xuống Nepal Gunj.